Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi ba người Trần Bình An đột nhiên biến mất thì ở bên ngoài Sơn Hà Đồ, Lý Bảo Bình có chút thất kinh. Đối với Thôi Đông Sơn mà nói thì chớp mắt này chỉ là chuyện bình thường như người đi đường, nhưng đối với tiểu cô nương Lý Bảo Bình thì lại là một chuyện khác. Bởi vì ở trước mặt nàng lúc này chỉ còn lại một Thôi Đông Sơn đáng ghét và cuộn tranh được trải rộng ra đang lơ lửng giữa không trung. Thế là tiểu cô nương bắt đầu đi vòng quanh cuộn tranh, sau đó lại chọc chọc sờ sờ khắp nơi nhưng mãi chả thấy có phản hồi gì cả. Lý Bảo Bình liền hỏi: "Thôi Đông Sơn, tiểu sư thúc của ta đâu rồi?" Thôi Đông Sơn thì vẫn đang tiếp tục giữ trạng thái ăn vạ, hắn trả lời kiểu bất cần: "Không biết, có khi tiểu sư thúc của người đã bay đi cùng vị tiên tử xinh đẹp kia, để lại đám nhóc con các người ở đây rồi." Nghe vậy, Lý Bảo Bình bị mô đáp: "Bớt nói nhảm, tiểu sư thúc đã bước vào họa trục này đúng không? Đợi một chút, hắn sẽ lại đi ra tiếp tục đánh người đó Thôi Đông Sơn." Thế là Thôi Đông Sơn vốn đang chán nản vì những chuyện xảy ra, sau khi nghe thấy câu này thì lại hứng thú bừng bừng mà kể về lai lịch và sự lợi hại của món pháp bảo Sơn Hà Đồ. Lý Bảo Bình thì đã hết kiên nhẫn rồi, nàng tức giận nói: "Ngươi khoe khoang nhiều như vậy làm gì? Ta hỏi là tiểu sư thúc của ta đâu? Có tin ta lại đóng thêm mấy phát dấu lên trán ngươi không hả Thôi Đông Sơn?" Tiểu cô nương vừa nói, vừa lấy con dấu của Tề tiên sinh ra, bắt đầu lau chùi, lại còn hà hơi lên mặt dấu, sau đó thì nhìn về phía trán của Thôi Đông Sơn, giống như là đang cân nhắc xem nên đóng dấu vào chỗ nào. Sau khi xác định được vị trí, Lý Bảo Bình bắt đầu chuyển con dấu sang tay thuận, nàng nhìn Thôi Đông Sơn và nói tiếp: "Ngươi có sợ hay không?" Thôi Đông Sơn nghe thấy thế, hắn cười ha hả rồi nói: "Tiểu nha đầu quê mùa, ta không thèm chấp nhặt với ngươi." Miệng thì nói thế, nhưng ngay sau khi chạm phải ánh mắt và thái độ của Lý Bảo Bình, Thôi Đông Sơn bỗng nuốt nước miếng một cái, hắn ra vẻ nhượng bộ nói: "Lý Bảo Bình, đừng như vậy, có chuyện gì thì từ từ nói, chúng ta đều là môn sinh nho gia, quân tử động khẩu không đụng thủ, dù sao chúng ta cũng có tình đồng môn. Còn nữa, ngươi không sợ tiểu sư thúc thấy ngươi ngang ngược thế này, chẳng có chút dáng vẻ tiểu thư khuê các hiền thục nhã nhặn nào, rồi sau này hắn không thích ngươi nữa thì sao?" Lý Bảo Bình vui vẻ cười đáp: "Tiểu sư thúc mà lại không thích ta ư? Dưới gầm trời này, người tiểu sư thúc thích nhất chính là Lý Bảo Bình ta đây." Thôi Đông Sơn thở dài, bồi thêm một câu: "Thế nhưng sớm muộn gì cũng có một ngày, tiểu sư thúc của ngươi sẽ có một cô nương trở thành người mà hắn thích nhất." Lý Bảo Bình không chút do dự đáp lại: "Vậy thì ta trở thành người mà tiểu sư thúc thích thứ hai là được, đó vẫn là chuyện rất đáng để vui mừng mà." Thôi Sàm trưng ra vẻ mặt kinh hãi tột độ mà gào lên: "Thế này mà cũng được sao?" Đột nhiên, Lý Bảo Bình cũng lộ ra vẻ mặt kinh hãi y hệt, nhìn chăm chăm vào phía sau lưng hắn. Thiếu niên áo trắng quay đầu lại, tưởng rằng có chuyện gì ngoài ý muốn xảy ra, bởi vì thân thể hiện tại của hắn đã không chịu nổi thêm bất cứ sự giày vò nào thêm nữa. Nhưng ngay trong khoảnh khắc hắn quay đầu đó, hắn liền biết mình đã trúng kế. Phía sau chẳng có vật gì, cũng không có gì bất thường. Cộp, một con dấu với tốc độ sét đánh không kịp bịt tai đập thẳng vào trán hắn, khiến Thôi Đông Sơn ngã ngửa ra ngay tại chỗ, nằm bẹp dưới đất. Hắn giận dữ quát: "Lý Bảo Bình, ngươi còn dám dùng con dấu đánh lén ta? Cứ mỗi một lần ngươi đánh ta là vị trí người được thích thứ hai của ngươi sẽ rớt xuống thành người được thích thứ ba. Cứ thế mà tính tiếp, ngươi tự mà cân nhắc." Thôi Sàm ta dù sao cũng từng là thánh nhân nho gia, lời nói ra ít nhiều cũng phải có trọng lượng, đừng trách ta không cảnh báo trước. Lý Bảo Bình nghe thấy thế thì càng hăng máu, trong đầu nàng thầm nghĩ: còn dám đe dọa ta sao? Cái tên này thật là không biết sợ đòn, lì như Lý Huệ mà gặp phải bản cô nương còn không dám bật, người lại còn muốn lì hơn cả Lý Huệ sao? Nghĩ rồi, Lý Bảo Bình tức giận chạy sồng sộc tới, ngồi xổm xuống rồi nhắm thẳng vào đầu Thôi Sàm mà đóng dấu liên hồi, hành động dứt khoát như sấm chuyển chớp giật, thật khiến người ta không kịp trở tay. Đến cả hạng nhân vật có tâm tính cứng cỏi như Thôi Sàm, vào lúc này cũng cảm thấy cuộc đời chẳng còn gì để luyến tiếc. Dẫu sao thì đối thủ cũng chỉ là một tiểu cô nương, chứ không phải là Lão Tú Tài hay Tề Tịnh Xuân. Quả là không phụ với danh hiệu học sinh đắc ý nhất của Tề Tịnh Xuân, ít nhất thì phần nóng tính và hành động quả quyết của Lý Bảo Bình giống hệt với tiên sinh của nàng khi còn là một thiếu niên. Mặc kệ cho Thôi Đông Sơn ăn hành ở ngoài, bây giờ chúng ta cùng đến với tâm điểm của tập này, đó là những gì đang diễn ra bên trong Sơn Hà Đồ. Lúc này, Kiếm Tỷ đã đưa Trần Bình An đến một nơi cách Lão Tú Tài 800 dặm để chủ nhân có thể quan sát hoàn cảnh rõ ràng hơn. Sau khi chủ nhân của nàng đưa ra câu trả lời, khai sơn mà đi, thì Kiếm Tỷ thoải mái mà cười đáp: "Đúng vậy." Lời vừa dứt, vị nữ tử cao lớn sải bước về phía trước, đứng chắn trước mặt Trần Bình An. Trên thân nàng phát ra ánh sáng chói mắt đến cực điểm, cứ mỗi khi luồng ánh sáng nở rộ thêm một tấc thì bóng hình của vị nữ tử cao lớn lại mờ nhạt đi một phần. Cuối cùng, Trần Bình An nhìn thấy lơ lửng phía trước mặt mình là một thanh trường kiếm không vỏ, tựa như nó đã ở đó chờ đợi người cầm kiếm suốt cả ngàn vạn năm qua. Khi ánh hào quang đã tan đi hết, thiếu niên chậm rãi tiến lên, đưa tay nắm chặt lấy chuôi kiếm. Trong nháy mắt, ngay khi bàn tay của cậu thiếu niên đi giày cỏ nắm lấy thanh trường kiếm, cậu chỉ cảm thấy đất trời như đảo lộn, tất cả các huyệt đạo và khí phủ trong cơ thể đều chấn động dữ dội, luồng khí lưu xung quanh hỗn loạn, thổi lộc đến mức cậu gần như không thể mở mắt ra nổi. Trần Bình An nhắm nghiền mắt lại, như có tâm linh tương thông mà thốt lên: "Đồng hành!"
Thanh trường kiếm rung lên, phát ra tiếng kiếm giết điên cuồng. Tiếng kiếm minh ấy vang vọng khắp trời đất, như tiếng ve mùa thu đậu trên cành cây cao nhất, đang cất tiếng hót vang dội hướng về phía nhân gian. Sau khi rót toàn bộ kiếm ý vào thanh kiếm cũ, vị nữ tử cao lớn xuất hiện trong không gian ý thức của Trần Bình An với một dáng vẻ càng thêm hư ảo và huyền diệu. Giọng nói ấm áp của nàng vang lên trong thâm tâm của Trần Bình An. Đừng vội vàng ra tay, trước hết hãy tập thích nghi với cảm giác của một luyện khí sĩ 10 cảnh. Cái gọi là chiêu thức kiếm thuật quanh đi quẩn lại cũng chỉ có vài loại cơ bản. Những cái gọi là biến hóa đều chỉ là để che mắt đối thủ. Đấy chính là điểm khác biệt giữa giang hồ hậu thế và các bậc tiên gia trên núi. Luyện khí sĩ chú trọng việc luyện khí, dưỡng khí và hợp đạo, từ đó sinh ra kiếm ý muôn hình vạn trạng, có sâu có nông, có cao có thấp. Nếu người khác chỉ là giếng nước hay khe suối nhỏ mà ngươi lại là sông sâu biển lớn thì tự nhiên sẽ thắng người ta gấp nghìn gấp vạn lần. Độ dài ngắn của kiếm khí phụ thuộc vào mức độ khai phá các khí phủ trong thể phách. Khí phủ càng rộng mở, tiềm năng càng được đào sâu. Người khác chỉ sở hữu một mảnh phúc địa cấp thấp, còn ngươi lại có được cả một vùng động thiên phúc địa rộng lớn. Sự chênh lệch giữa hai bên đúng là một trời một vực. Kinh mạch giống như con đường, càng dẻo dai rộng mở bao nhiêu thì càng tốt bấy nhiêu. Người khác đi cầu độc mộc hay đường mòn quanh co, còn ngươi lại đi trên con đường đại đạo thông thiên. Hỏi sao họ có thể tranh thắng với ngươi? Nói đến đây, nàng nhìn quanh bốn phía, quan sát những cảnh tượng trong tâm cảnh của thiếu niên, rồi mỉm cười dịu dàng. Ngươi nghe có hiểu không? Lúc này, Trần Bình An đang phải vật lộn để thích nghi với sức mạnh kinh người của tu vi Nguyên Anh cảnh. Thêm vào đó, luồng khí lưu xung quanh đang nhiễu loạn cực độ, khiến hắn ngay cả mắt cũng không mở ra nổi, chứ đừng nói đến việc mở miệng trả lời. May mắn thay, kiếm tỷ đã chỉ cho hắn rằng chỉ cần dùng tâm niệm để đáp lại là được. Thế là Trần Bình An thành thật trả lời trong lòng. Ta nghe hiểu nhưng lại không biết phải làm thế nào cho đúng. Ở phía đối diện, lão Tú Tài đứng trên một tảng đá lớn nơi đỉnh núi, gió thổi tung bay hai ống tay áo. Lão nhân tóc trắng đón gió lúc này chẳng còn chút dáng vẻ buồn xỉn, keo kiệt thường ngày. Nhìn về điểm sáng chói mắt cách đó 800 dặm, lão khẽ gật đầu cảm thán. Đã trôi qua bao nhiêu năm rồi, mặc dù mũi kiếm so với lời đồn đại thì đã cùn đi nhiều, nhưng nhuệ khí ẩn chứa bên trong vẫn không hề giảm sút bao nhiêu. Lợi hại, thật sự là lợi hại. Trải qua vạn năm đằng đẵng với bao biến đổi thăng trầm, vậy mà vẫn còn giữ được tinh khí thần mạnh mẽ đến mức này. Nhưng mà... Lão Tú Tài nhanh chóng nở nụ cười, nói tiếp. Ta sẽ mượn ngọn núi này để các ngươi biết khó mà lui. Chuyện đánh đấm này ấy mà, chung quy vẫn là nên hạn chế thì tốt hơn. Đánh nhau nhiều chỉ tổ làm tổn thương hỏa khí thôi. Ngọn núi mà lão nhân đang đứng bên trên được lão quan tưởng ra đẹp như tranh vẽ này, có danh tiếng lớn đến mức không thể lớn hơn được nữa. Trong Trung Thổ Thần Châu, châu lục có bản đồ rộng lớn nhất trong 9 đại châu, có một ngọn núi lớn tên là Tuệ Sơn. Thế núi bằng bạc, hùng vĩ như đâm tỏa bầu trời. Trên đỉnh núi có tấm bia do chính tay Chí Thánh Tiên Sư viết 4 chữ Thiên Hạ Độc Tôn. Ở sườn núi có vết khắc của Lệ Thánh với dòng chữ Ngũ Nhạc Chi Tổ. Nếu dùng Phi Vân Sơn là ngọn núi lớn nhất trong Ly Châu Động Thiên để mà so sánh với Tuệ Sơn, thì Phi Vân Sơn giống như là một nắm đất nhỏ đứng trước núi Thái Sơn vậy. Lão Tú Tài đã dùng thần thông gọi là Quan Tưởng Pháp để triệu hồi ra hình chiếu của Tuệ Sơn, mục đích là để gia cố và trấn áp không gian trong Sơn Hà Đồ, khiến cho không gian nơi đây càng thêm vững chắc, đảm bảo đủ sức chống chịu trước sát lực vô địch của kiếm linh. Trước hết, vị thần nhân mặc giáp cầm kiếm mà lão Tú Tài thỉnh ra được, đó chính là Sơn Thần của Tuệ Sơn, mà nói đến đây thì lại phải kể về một vạn năm trước. Chức vị Tuệ Sơn chính thần này đã trải qua thời đại vô pháp vô thiên, mạnh được yếu thua, cá lớn nuốt cá bé kéo dài hơn 3.000 năm. Tuệ Sơn đúng là một cái cối xay thịt khổng lồ, mãi cho đến khi Tuệ Sơn chính thần của hiện tại xuất hiện cách đây hơn 6.000 năm. Ông ta dùng sự liều mạng và sức mạnh tuyệt đối để đánh nát sự hỗn loạn trên Tuệ Sơn. Và từ đó đến nay, chưa từng xuất hiện nhân vật có thể đủ sức tranh đoạt vị trí Tuệ Sơn chính thần với ông. Ngay cả kiếm tỷ, khi nhìn thấy ông cũng phải nói với Trần Bình An rằng, kẻ này không đơn giản. Từ đó, có thể thấy được đối thủ lần này thật sự rất thích hợp để thử độ sắc bén của kiếm linh sau hơn 4 vạn năm ngủ say. Vậy là thực lực hai bên đã có thể liệt kê ra tương đối rõ ràng. Một bên là một vị thánh nhân đã mất đi nhục thân, chỉ còn lại thân hồn, dùng thần thông vô thượng để gọi ra một tôn chính thần, có thể coi là mạnh nhất thiên hạ trong thời điểm hiện tại. Chiến lược có thể tạm thời coi như 13 cảnh phi thăng. Bên còn lại là kiếm linh đã ngủ say vạn năm, vốn có thể lấy mạng 13-14 cảnh như chém hoa quả, nay được tái hiện lại quang mang trong tay một thiếu niên chưa từng tu luyện kiếm thuật. Ngay cả cảnh giới Nguyên Anh đang có cũng chỉ là một ảo tượng chân thật mà thôi. Liệu rằng Trần Bình An có thể dùng Nguyên Anh cảnh giả tượng này đưa ra một kiếm có uy lực ngọc phác, hoặc thậm chí là tiên nhân cảnh hay không? Hay là đến cuối cùng dùng hết sức cũng chỉ có thể dặn ra một kiếm tương đương với kim đan kỳ thì cũng khó mà đoán được. Kết quả thế nào sẽ có trong tập phân tích sau các bạn nhé. Nhớ ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ nha.